Chắc hẳn từ trước đến giờ, bạn đã từng ít nhất một lần thưởng thức hương vị ngọt ngào của sô-cô-la. Nhưng có mấy ai biết được nguồn gốc và ý nghĩa đặc biệt của loại kẹo tình yêu này? Nói đến sô-cô-la là có thể chúng ta đã cảm thấy vị ngọt ngào nơi đầu lưỡi. Không chỉ là một loại kẹo mà sô-cô-la còn được biết đến là một trong những biểu tượng của tình yêu. Chúng ta thưởng thức sô-cô-la nhưng xung quanh nó có rất nhiều câu chuyện thú vị không phải ai cũng biết. Hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Quả của cây cacao có những hạt có thể chế biến thành sô-cô-la đã được phát hiện từ cách đây hơn 2.000 năm tại những cánh rừng nhiệt đới châu Mỹ. Những người đầu tiên biết ăn là người Maya cổ, 250 đến 900 năm trước công nguyên. Họ trộn hạt cacao nghiền với một chút gia vị để làm thành thứ nước uống cay cay đắng đắng và tin rằng nó tốt cho sức khỏe. Trải qua năm tháng, cacao trở thành biểu tượng của sinh sản và sự sống trong văn hóa của người Maya. Loại quả này thường hiện diện trong các nghi lễ tôn giáo, bao gồm cả nghi lễ hôn nhân và được coi là thực phẩm của các vị thần. Tại miền Trung Mexico, người Aztec tin rằng sự khôn ngoan và sức mạnh đến từ ăn trái cacao và nó còn giúp nuôi dưỡng, củng cố và thậm chí còn có tác dụng kích dục. Muốn đoạt giải Nobel, bạn có thể gia tăng cơ hội của mình bằng cách ăn nhiều sô-cô-la hơn. Một cuộc khảo sát phân tích mức tiêu thụ sô-cô-la của 23 quốc gia và số lượng giải thưởng Nobel đoạt được tính theo bình quân đầu người, phát hiện những nước tiêu thụ càng nhiều sô-cô-la thì càng có nhiều người đoạt giải thưởng danh giá này. Theo đó, không ngạc nhiên khi Thụy Sĩ đứng đầu danh sách về số người đoạt giải thưởng Nobel và lượng sô-cô-la tiêu thụ bình quân đầu người. Thụy Sĩ, ông vua sô-cô-la của thế giới, 33 giải Nobel với 10 triệu dân. Người Thụy Sĩ ăn hàng ký sô-cô-la mỗi năm. Thậm chí, người nhận giải Nobel vật lý năm 2001 là Eric Cornell còn xác định thêm, ăn sô-cô-la sữa thì chỉ rốt đi thôi, chỉ có sô-cô-la đen mới làm được điều đó. Nghiện sô-cô-la không phổ biến nhiều ở các quốc gia châu Á như Việt Nam, Trung Quốc, nhưng lại xuất hiện rất nhiều tại khu vực Tây Âu, nơi sô-cô-la được phát triển và yêu thích hơn rất nhiều. Đây là quá trình mà mỗi lần ăn thỏa thích, não của bạn lại được lập trình để khiến bạn ngày càng yêu sô-cô-la hơn. Và dần dần bạn sẽ càng mê mẩn nó. Một người nghiện sô-cô-la là một người khao khát hoặc bắt buộc tiêu thụ sô-cô-la. Có một số bằng chứng y tế để minh chứng cho sự tồn tại của chứng nghiện sô-cô-la là thực sự. Tuy nhiên, thuật ngữ này chủ yếu được sử dụng một cách hài hước để mô tả một người cực kỳ thích sô-cô-la. Đó là nhà máy sản xuất sô-cô-la giữa thung lũng Lebanon, Pennsylvania mang tên Hershey & Mars. Qua hàng chục năm phát triển, nó ngày một lớn mạnh qua các năm với hàng nghìn công thức làm sô-cô-la được sáng tạo và kiểm nghiệm tại nhà bếp của Hershey. Cho đến nay, Hershey & Mars vẫn giữ vị trí độc tôn là những nhà máy sản xuất sô-cô-la lớn nhất thế giới. Ngoài ra còn có các thương hiệu khác như Nestle, Kraft Foods và Lindt. Nghe có vẻ như chuyện đùa, nhưng sô-cô-la có thể giúp ngăn ngừa sự sâu răng. Bởi trong vỏ hạt cacao để làm sô-cô-la có chứa tác nhân kháng sinh chống lại vi khuẩn gây các bệnh về răng miệng. Những hạt này thường bị bỏ đi khi sản xuất sô-cô-la, nhưng trong tương lai nó sẽ được bổ sung để có lợi cho răng miệng. Chính vì thế nên hiện nay, nhiều hãng đã tung ra các sản phẩm kem đánh răng vị sô-cô-la. Một số sản phẩm đã được đưa ra thị trường tiêu thụ ở châu Âu. Mình thì chưa được thử. Bạn đã thử chưa? Hãy comment xuống dưới nha! Tuy ngọt ngào và dễ ăn như vậy, nhưng loại đồ ăn này lại trở thành ác mộng với nhiều loài động vật. Chó, ngựa và nhiều loài vật nuôi khác đều có hệ tiêu hóa các thành phần có trong sô-cô-la như theo Brown-in chậm hơn con người. Vì vậy mà liều lượng an toàn cho chúng ta có thể lại gây độc cho vật nuôi, gây ảnh hưởng tới tim, thận và hệ thần kinh trung ương của chúng. Vỏ của quả cacao chứa hàm lượng lớn chất theo Brown-in. Một lượng chất này nếu bị tích tụ trong trung khu thần kinh và trong tim thì có thể gây sốc cho các thú cưng của chúng ta. Một liều lượng tầm 100 đến 250 mg trên kg là mức thấp nhất. Chó có thể chết sau khi ăn phải cacao trong khoảng dưới 24 giờ. Tuy nhiên, phải cảnh báo với mọi người rằng chó rất thích sô-cô-la, còn các anh chủ
Chị chủ của thú cưng thì đôi khi lại hoàn toàn không biết tới mối nguy hiểm này. Riêng ở Pháp, mỗi năm các bác sĩ thú y đã tiếp nhận hàng chục ca ngộ độc như thế này. Trong cuốn danh pháp về màu sắc của Abraham Werner được công bố vào năm 1921, màu sô-cô-la được miêu tả như một sắc thái của màu đỏ. Vào thời đó, bột cacao trên thực tế có màu như màu rỉ sắt, y hệt như một bột cacao thô tự nhiên. Cho đến năm 1928, một người Hà Lan là Van Houten, một người làm sô-cô-la ở Amsterdam mới làm ra loại bột màu nâu như hiện nay, bằng cách cho thêm vào đó một lượng bơ cacao.